Rồi chào cả nhà nha, mời cả nhà ăn sáng với mình nha. Rồi là cá lóc với cá hường chiên, muối xả ớt chiên. Cái này là canh khoai ngọt nha. Rồi chuẩn bị ăn sáng nha, mời cả nhà nha. Này canh khoai ngọt mình nấu gì đây? Này là khoai lang. Canh khoai ngọt mình nấu với khoai lang. Có tép không ta?